em coi mua đồ chút nhé. Ờ, em đi đi. Ôi, áo anh trắng quá, thơm nữa. Đâu phải chỉ cái áo mà đẹp trai toàn diện luôn. Ồ, thanh lịch quá, áo anh trắng thật. À, mà anh xài bột giặt chi vậy? Bột giặt cao cấp chứ gì. Tướng sang trọng quá. Chắc anh còn độc thân phải không? Là bạn trai anh nha. Còn em nữa nè. Anh ngại quá và lúng túng nữa. Tới hai người lận tôi biết phải làm sao. Anh chọn em đi anh. Anh chọn em đi nè. Anh anh chọn vợ anh. A3, sạch tinh tươm.